Chào các bạn, hôm nay mình làm cái video này và gửi đến các bạn quan tâm đến Revit nhà thép, nhất là các bạn mà mới sử dụng Revit. Cái nội dung video này mình chỉ có nói tổng quát về cái cách dựng mô hình, trình bày cái hồ sơ bản vẽ và thống kê. Vì cái thời lượng nó có hạn nên mình cũng sẽ không có đi sâu quá nhiều về phần chi tiết được. Để tạo cái mô hình này thì mình sử dụng các cái công cụ có sẵn của Revit mà không có sử dụng thêm bất cứ một cái family ngoài nào khác. Về nội dung thì mình sẽ được chia làm 4 phần. Phần thứ nhất thì là các cái công cụ dựng hình, phần thứ hai là cách thể hiện bản vẽ, phần thứ ba là cái cách thống kê, và phần thứ tư là giới thiệu cái video tiếp theo với cái nội dung là cái cách dựng mô hình nhà thép thông qua việc tạo family tùy biến, tức là family tự động. Ngoài cái việc sử dụng cái plugin Ncap để render thì mình không có sử dụng thêm bất cứ một cái công cụ ngoài nào khác, kể cả những cái family ngoài hệ thống, nhằm chia sẻ đến các bạn mới tiếp cận Revit cách vẽ toàn bộ cái hệ thống khung công trình nhà thép một cái cách dễ dàng. Mình sử dụng Revit 2021 này. Trước tiên chúng ta phải khai báo một số cái thông số cơ bản. Đối với mỗi cái view nhìn chúng ta phải bật VV lên và vào Struct Connection để bật hết tất cả những cái thông số này lên nha. Các bạn cứ bật hết lên. Ok rồi. Và nếu như mà mới mở lên lần đầu các bạn chưa có sử dụng về cái công cụ Steel thì các bạn vào Connection ở đây, có cái dấu mũi tên xuống và bạn nhấn vào đó. Lúc đầu là nguyên những cái kết nối này nó nằm ở bên bảng ngoài này, chưa được ép vào thì các bạn nhấn ép lên qua bên này xong nha. Rồi cái điều tiếp theo là đối với mỗi cái view nhìn thì các bạn phải bật cái chế độ file này lên thì mới nhìn được, mới thấy được các cái kết nối nha. Rồi một số cái lưu ý nữa là đối với những cái liên kết thì các bạn phải đặt cái hệ bu lông của nó về cái loại là A325M. Nó là cái loại bu lông hệ mét để cho nó dễ vẽ nha. Đó, với lại một cái nữa, điều nữa là đôi khi chúng ta chỉnh sửa hay xóa những cái liên kết đi thì nó sẽ để lại những cái lỗ đục ở trên những cái cấu kiện trước đây, nên là chúng ta phải để ý để xóa những cái lỗ này đi. Chúng ta đè tab và chọn vào cái lỗ này và chúng ta delete đó thì chúng ta sẽ xóa được cái lỗ này đi. Nó sẽ đồng bộ với tất cả những cái đối tượng cùng với nó không có sự sai khác nào. Và mình xin bắt đầu vào cái phần trình bày về cái phần kết nối. Chúng ta bắt đầu với cái liên kết chân cột này. Đây sử dụng cái loại này base led. Các bạn tìm hiểu có cái thông số của nó. Thứ hai là cái liên kết cái cột C2 và cột C4. Cái loại này thì sử dụng phong place slide. Cột C4 và cào thì sử dụng cái loại này. Và cái bản tăng cường bụng stiffener này
cái bản này thì từ Revit 2020 đi mới có. Tiếp theo là tới cột C1 với lại cột C3, nối đây, nối đầu cột, nó cũng là cái loại đó luôn, phong plate. Còn cái tấm tăng cường này, bấm cái này đi. Đó. Thì cái tấm tăng cường này thì vẽ bằng tấm flat thôi nha. Ở trong công cụ steel có cái vẽ bằng tấm flat riêng, thì người ta sử dụng cái đó để vẽ. Cái loại kết nối máy với lại console là cái loại này nha. Đây là mình phải break nó ra, chứ nó là cái loại bản thân nó là cái loại này. Niche đây, nên nó là cái loại này đây. Đó, vẽ nhưng mà nếu như mà mình không có break nó ra thì không phá vỡ liên kết thì nó sẽ còn cái dầm ở đây và còn bu lông ở đây, nó sẽ không có đúng, nên là phải break nó ra và xóa hai cái đó đi. Thì còn cái kết nối này giữa cột C3 và cái cột này và cái kèo chính là cái liên kết loại này. Đó. Theo là tới cái kết nối đỉnh kèo loại này thì mình sử dụng đây. Các bạn nhớ chỉnh cái thông số của cái loại liên kết này, cái kết nối này, chỉnh cái chiều dài của cái bản đáy và cái bản lưng này. Các bạn phải tính sao cho cái tấm đáy, mặt đáy nó là nằm ngang thì nó mới hợp với lại cái liên kết này được. Còn cái loại liên kết này luôn đó thì mình cũng nói luôn, nó là cái loại đây, boss double beam đó. Rồi mình nói về cái liên kết cái dầm chính để cột để thu nhỏ cái này lại. Đây là những cái liên kết của cái dầm chính và cột thì dùng clip angle đó, giữa những cái dầm chính này đó, và những cái cột. Còn cái liên kết giữa cái dầm chính và cái dầm D2 này thì sử dụng cái loại này, shear flat.
Còn giữa dầm D2 với dầm D3 kéo ra thêm tí nữa để thấy được cái dầm D3. Đó. Những cái liên kết này này giữa cái dầm D2 và cái dầm D3 này, đó là loại này, shear plate. Rồi, và cái liên kết bịt đầu cột với cái tấm liên kết mà bịt đầu cột thì dùng end plate. Còn liên kết về sago thì sẽ có hai cái loại. Một cái loại là nó gắn một cây sago, và nó gắn một cái loại là gắn từ hai đầu cây sago. Thì cái loại này đó là single purlin folder plate. Khi mình sử dụng thì mình double click nó và đặt cái tên nó là liên kết sago đơn. Còn cái loại này cái tên của nó là double link spline folder plate connection. Mà mình double click mình đặt tên nó là liên kết sago đôi, để sau này nó tiện cho thống kê phân biệt. Còn đối với lại những cái liên kết mà nối đầu thì đối với cái liên kết của như ví dụ như hai đầu sago, cái loại này này thì dùng meter nối đầu. Mình nói luôn về cái phần về sago. Cái sago thì nếu như sago mà cái dạng của Revit nó cung cấp trước đây, những cái phiên bản trước 2018 thì không, từ 2018 trở về trước thì nó chưa có hỗ trợ những cái kết nối này. Nhưng mà những sago đó khi mà chúng ta dùng những cái loại sago đó để vẽ thì sẽ không sử dụng kết nối được, mà chúng ta phải sử dụng một cái loại sago mới sau này Revit cung cấp từ 2019 trở đi, nó tên là Lightning Channel. Đó. Các bạn vào trong thư viện của Revit tải ra, nó nằm trong thư viện mặc định của Revit. Về tổng quan thì mình sử dụng cái này, loại sago này mà vẽ có 4 loại thôi trên cái công trình này. Thì vẽ nó có hai loại là sago, cái loại nằm ngay đầu dầm đây thì nó dài ra 300, đó là nó 8.300 ở đây. Đó, còn cái loại tiếp theo nó nằm cái bên đây là nó 8.000 thôi, nó nằm giữa hai cái nhịp, nhịp 8 mét này nó lấy 8.000. Còn đối với lại sago nóc gió cũng vậy, sago nóc gió thì cái sago ngoài cùng thì nó sẽ là 8.080, trong khi sago phía trong có những cái dịp phía trong thì nó chỉ có 8.000 thôi.
Đây. Tiếp tục mình nói về các cái liên kết. Mình sẽ thu nhỏ nó lại để nói. Đó là cái liên kết giữa cái cột của cái hệ kèo nóc gió này với lại kèo chính, thì nó sử dụng cái loại là gap wall and flat nha. Đó. Rồi tiếp theo là cái loại mà giữa cái đỉnh của cái cột nóc gió và cái kèo nóc gió, là cái loại này đây, cũng gap wall and flat. Tiếp theo là liên kết giữa cái dầm cánh của cái kèo nóc gió này và cái kèo chính của cái kèo nóc gió. Thì đây chúng ta sử dụng cái loại liên kết đây luôn, mix nha. Tiếp theo là cái loại liên kết của đỉnh kèo nóc gió, thông flat line. Và sau đây thì mình sẽ nói về tôn. Từ đầu đến giờ mình cũng chưa chia sẻ về các cái bộ lọc. Đó, bạn phải khi mà vẽ thì phải tạo có cái bộ lọc filter nha, để lọc cho tốt nha. Đó. Như đây mình đã lọc, ví dụ như bây giờ mình muốn hiển thị lên những cái về tôn của máy chính thì mình sẽ phân ra làm hai loại là tôn máy chính dài và tôn máy chính loại ngắn, nó có hai loại như thế. Đó, và bây giờ mình bật nó lên luôn nha. Đó, để mình nói. Đó. Cái loại ngắn thì nó nằm cho tới đây thôi. Đó, loại dài thì nó nằm hết ở ngoài đây, tức là hai cái phần nhịp đầu hồi thì là sẽ cái loại tôn dài, còn những nhịp giữa thì sẽ sử dụng tôn ngắn vì nó vướng cái nóc gió. Mình sử dụng có một cái loại cái này cũng là một cái chúc framing. Đó, nó tên là M Lightgold Furing H Channel. Cái loại này thì nó cũng mới được cung cấp từ cái phiên bản 2.19. Đó, nên là các bạn cũng tải nó từ trong cái thư viện mặc định của Revit ra mà dùng nha. Bản chất thì nó là một cái strip framing, nhưng mà nó cũng mang cái hình dáng của một cái sóng, một cái múi tôn. Đó, mà chúng ta sử dụng thì cái bài này mình vẽ bằng cái cách là đơn giản nhất thì mình đã sử dụng bằng cái này. Khi mà mình muốn tính cho cái diện tích cho hệ máy này thì mình cứ lấy cái chiều dài của nó thì nó cung cấp cho chiều dài dầm, thì mình khi mà mình đã tạo cái múi tôn này thì mình tạo một cái bước là 200. Chính vì vậy một cái múi tôn này là 200 thì mình sẽ lập cái công thức là mình nhân cái chiều dài nhân 200 nhân với số lượng thì nó ra tổng các loại diện tích của cái tôn ngắn này. Đó, và cái tôn dài thì cũng tương tự như vậy thôi. Hệ tôn dài ngoài đây thì cũng tương tự như vậy. Đó. Bây giờ mình tiếp tục là mình nói về cái phần tôn nóc gió
tôn nóc gió nó hơi phức tạp hơn một chút. Đó, rồi mình sẽ sử dụng cái bộ lọc tiếp theo. Đó, mình sẽ tắt hai cái tôn của cái máy chính đi. Bây giờ mình sẽ đưa cái phần tôn nóc gió lên. Tôn nóc gió thì mình vì cái độ phức tạp của nó thì mình sẽ chia nó làm mấy cái loại. Đó, A B C D E. Cái này thì tùy theo các bạn, nếu các bạn muốn lọc theo kiểu gì thì các bạn cứ cái thực chất thì cái tôn cái loại ơ này thì nó đơn giản quá, bởi vì nó là cái loại nằm ngoài đây. Đó, để ra dính nguyên cái group. Đó, mình tách bớt nó đi để cho nó dễ nói nè. Tách cái phần ơ này đi. Đó, và bây giờ là cái để mà tạo ra một cái tôn này thì là mình đây một và lấy cái mũi phía trong đi. Đó, đây là thực chất là khi mình đã rút, tức là mình vẽ bản thân nó. Cái đây là một cái dòng, cái đoạn cong này cũng là một cái dòng, và cái đoạn này thẳng xuống dưới cũng là một cái dòng. Đó, bạn về mặt mà bạn cắt một cái mặt cắt đứng rồi bạn vẽ ba cái dòng này lên. Xong rồi mirror qua. Đó, rồi chọn tất cả, mình sẽ array, mình sẽ vô một cái group như vậy, mình array theo cái chiều dài của máy. Đó, bây giờ mình tạm thời phân tích để mình nói qua cái ungroup ra, chưa cần, không cần rồi, chỉ cần đó mình nói đây là một cái đối tượng. Đó, đây là một cái dòng. Tiếp theo đây cũng là một cái dòng vẽ cong thôi, không có gì hết. Đó, một cái dòng vẽ dòng cong thì các bạn biết vẽ thôi. Đó, và tiếp tục theo thì đây là một cái dòng nữa. Đó, và gọi là tại sao gọi là dòng, bởi bản chất nó là một cái dòng stroke framing. Đó, tên của nó là M Ligo Furing F Channel. Tương tự thì sẽ có cái mình sẽ làm được các cái hộp nó lên. Để các cái diềm để che nha, thì cũng vậy. Bây giờ mình mở cái diềm của cái ốc nóc lên trước, mình nói đó, bộ lọc diềm ốc nóc, đây diềm mái ốc nóc. Đó, bật lên. Đó là cái loại này. Cái này thì nó chưa tinh chỉnh lắm, nhưng mà mình dùng nó để sau này mình thống kê luôn, nên là mình tạm thời mình sử dụng nó thôi, không có vấn đề gì hết. Đó, cái diềm mái ốc nóc. Tiếp tục diềm mái nóc gió bật lên luôn. Mình tắt cái diềm mái ốc nóc đi dễ thấy. Đó là cái phần này đây. Đó. Để nhìn cho rõ thì mình sẽ tắt hết cái tôn đi nha. Đấy, thì đây để vẽ thì mình sử dụng cái loại này M Light Gauge Angle. Đó, mình double click nên là mình đặt thêm một cái tên nó là cái diềm mái, không có vấn đề. Thì cũng vậy thôi, đây cũng là một cái dòng cong, và đây một cái dòng vẽ đứng nó lên cái thôi nha. Đó, thì cái này nó cũng giống như là cái diềm máy chính ngoài đây cũng vẽ.
vì máy chính thì vẽ đơn giản hơn, nó chỉ có một cái đường đường này thôi. Đó. Đó. Thì mình lại bây giờ mình tiếp tục mình nói về cái vẽ về cái phần mà cáp dàn máy này để mình sẽ tắt cái Sago đi ha. Đó, bây giờ mình vào fill để mình lọc cái hệ Sago đi. Lọc Sago máy chính đi ha. Đó, ok, mình tắt luôn cái gì máy gió đi. Rồi, Sago máy chính mình sẽ tắt đi thì mình sẽ tắt hết. Đó, và bây giờ chúng ta chỉ có cái còn lại nữa là cái khung lốc gió đây. Cao lên cho nó dễ hiện. Đó, để vẽ được cái hệ này thì cái hệ của cái cáp rằng này thì về nguyên tắc thì các bạn vẽ một cái reference là một cái mặt phẳng nó song song với mặt phẳng mái và nó nằm ngay cạnh dưới của cái cánh dầm này. Đó, đó thì bắt đầu mình lại chuyển sang cái mặt phẳng làm việc đó để mình làm việc thì mình vẽ vô đây là một cái đối tượng cũng là bản thân bản chất này nó cũng là một cái strip framing. Đó. Còn những cái chi tiết này thì nó rời rời bản thân nó là những cái led ở đây nha. Đó, các bạn vẽ led, đây là một tấm led. Đó, đây cũng là một tấm led này thì mình vẽ nó đứng, còn những tấm led này là vẽ ngang, kể cả cái chữ U này cũng là tấm led luôn. Đó. Đó. Những cái về cơ bản thì là vậy. Bây giờ chúng ta nói về cái thang bộ. Về cái phần thang bộ này nha, thang bộ này. Đó, bản thân của để mà vẽ cái thang bộ này thì giờ mình đối với lại cái việc tạo thang thép thì nếu mà sử dụng cái công cụ tạo thang tự động của Revit cung cấp thì chúng ta sẽ không có làm được những cái chi tiết cấu tạo của cái thang thép, hơn nữa là nó vẽ là nó sai cấu tạo rất là nhiều nên nó không có thể nào mà triển khai được, cũng như là nó cũng không có đủ để thống kê được. Do đó thì ta phải vẽ thủ công, nhưng mà để cho nó bớt cái phần công việc mà phải chia bậc và vẽ theo chiều cao thì chúng ta cứ vẽ một cái thang kiến trúc lên, cái thang của Revit lên, thang tự động của Revit đây, mình sẽ nhấn vào đây, đó là cái thang tự động của Revit nha. Đó, cứ vẽ bình thường nhưng mà cái thang tự động này nó sai cấu tạo nên là mình không sử dụng được, mình chỉ sử dụng nó để mình lấy cái cao độ của các cái mặt bậc này để mình vẽ theo thôi nha. Và các cái dòng này cũng vậy,
Đó, sử dụng cái loại thang này nha. Đó, để cho nó có hai cái dầm biên hai bên là chữ C luôn. Đó, và mình sẽ mô phỏng lại. Đó. Bây giờ mình sẽ tắt cái thang này đi nha. Tắt cái thang. Đó, và bây giờ là còn lại những cái thang là thủ công, vẽ thủ công. Đó thì nguyên tắc vẽ thì mình dựa vào cái thang chính đó và mình vẽ cái dầm dầm biên này, thì sử dụng cái loại dầm này tên là M-Light Curving Channel. Đó. Cái phần này cũng vậy, đây chỉ là một phần nhỏ của nó, cũng vẽ với nó luôn, và hai cái được liên kết với nhau bằng cái sử dụng cái loại mixer. Đó. Còn mình sẽ nói về cái tương tự thì vẽ cái dầm bản trên cũng vậy, là hai phần. Đó, phần này đó, cũng liên kết với nhau qua cái mixer lên cái góc. Đến cái bảng thang thì vẽ như thế nào. Mặt bậc này thì để vẽ mà có thể trích chi tiết được thì mình sẽ vẽ nó thành hai phần. Một cái phần là cái mặt bậc và một cái phần là cái đế, cái tấm để bắt ốc phía dưới này đây. Đó, bây giờ mình sẽ đó, tức là bản thân nó là một cái tấm led. Đó, tiêu tấm led đây mở. Đó, rồi bạn vẽ cái tấm led. Đó, với cái chiều dày của tấm led, đây là chiều dày nha. Đó, này phải hiểu ngược lại là cái chiều dày là cái chiều dài của cái mặt bậc này. Đó, như vậy thôi, vẽ tấm led đây, tạo hình của tấm led này. Đó, rồi vẽ cái chiều dài này ra. Tiếp theo thì cái mặt của chiếu nghỉ cũng vậy luôn. Đó, cũng vẽ bằng tấm led luôn. Đó. Okay. Thì tiếp theo mình nói về những cái dầm phía dưới này. Đó, sử dụng các kết nối nào thì mình tắt những cái tấm led này đi nha. For chốt connection, tắt cái tấm led đi, ẩn cái tấm led đi. Đó, cái này cái dầm phía trên tạm ẩn nó đi. Đó. Thì cái dầm bên này. Đó, cái hệ khung của cái dầm chiếu nghỉ được liên kết với nhau cũng qua cái công cụ này luôn, Lister. Cái dầm này thì các bạn cắt gọt cái cạnh của nó đi. Đó, cái công cụ cắt gọt nó thì nó nằm ở trong cái đây ha. Các bạn khi mà vẽ các cái liên kết bu lông này á, thì
các bạn vẽ xong chấm led rồi chọn nó, rồi chọn thêm cái dòng này và vẽ, chọn cái công cụ bu lông đó thì nó sẽ liên kết qua. Chào mừng các bạn đến với phần thứ hai là cách thể hiện bản vẽ. Về cái cách trình bày các bản vẽ về mặt đứng, mặt cách, mặt bằng thì mình lướt qua không có nói vì nó thuộc về cái cơ bản rồi. Cái phần bản vẽ triển khai chi tiết thì mình xin nói một chút. Khi chúng ta triển khai cái phần máng xối thì chúng ta không, khi mà vẽ 3D thì chúng ta không có vẽ đầy đủ cái chi tiết của cái máng xối đó. Và cái thành phần của 3D thì chúng ta thì vẽ nó bản thân của nó là một cái đối tượng beam, một cái dầm như một cái sago vậy. Đây để ấn lên cắt cái detail item đi. Detail item. Ok. Thì bản thân của cái máng xối nó là cái đối tượng ở đây, nó cũng giống như là một cái sago vậy, nhưng mà được duplicate này thành cái đối tượng được đặt tên là máng xối đó. Nhưng mà khi mà chúng ta triển khai chi tiết thì không, như thế này thì không có đủ, do đó thì chúng ta phải thể hiện, chúng ta dùng 2D để chúng ta sửa sơ lại. Chúng ta mở cái detail item lên lại đó. Tức là cái chi tiết 2D, chúng ta vẽ những detail item là những cái đường 2D đó, thì chúng ta vẽ detail, lệnh tắt là DL rồi vẽ lên nha. Sau đó thì chúng ta trích chi tiết ra đó. Duplicate nó lên ra một cái view nữa và chúng ta điền thước cho nó, để cái này là khi mà ra ngoài gia công thì bên thi công sẽ có đầy đủ và tương đối chính xác để mà thi công được. Sang đến cái phần chi tiết úp nóc, diềm mái thì cũng vậy, tức là cái chi tiết úp nóc và cái diềm mái. Riêng về cái phần úp nóc này thì có một chút xíu cái vấn đề cần xử lý. Đây là cái detail item, chúng ta tắt đi và bật cái gì máy lên, là chúng ta bật cái gì máy úp nóc này lên, cái bộ lọc này lên đó. Đó. Thì cái gì máy này được tạo đơn giản, nó từ một cái đối tượng giống như một cái sóng tôn vậy, nhưng mà nếu để trích chi tiết như vậy thì không đúng, bởi vì nó bị vênh lên thế này đó. Do đó thì chúng ta phải tắt nó đi để trích chi tiết và vẽ nó xuống. Nếu như trên tổng thể 3D thì chúng ta không thể phát hiện được cái điều này, nhưng mà khi chúng ta trích chi tiết ra thì chúng ta phải rõ ràng và chính xác để thi công đó. Chúng ta tắt nó đi và chúng ta vẽ cái đi theo line đó.
chúng ta duplicate cái view này lên, sẽ ra một cái view như này vậy, và chúng ta điền kích thước cho nó cụ thể. Các bạn cũng có thể với cái đối tượng này, các bạn có thể tạo bộ lọc tắt đi cũng được, còn không thì các bạn có thể dùng một cái thủ thuật khác để có thể che nó đi. Đó. Dùng cái region đó để che những cái cạnh này đi. Còn detail line cái phần bên dưới thế thôi, nó cũng đơn giản. Rồi tiếp theo là về cái phần mà thể hiện một cái những cái phần mà về cái diềm mái này thì cũng vậy ha. Nó không có đầy đủ những cái cạnh ôm xuống thì chúng ta phải vẽ detail line thêm, tương tự như bên úp nóc, không có cái gì mà nó khó. Về cái phần mà thể hiện bản vẽ 3D thì chúng ta trích khi mà vẽ Revit so với lại các cái phần mềm khác thì chúng ta luôn luôn phải ưu tiên trích 3D, nó là cái thế mạnh của Revit. Khi mà vẽ 3D thì các bạn phải cố gắng mà tạo có cái bộ lọc như mình đã tạo đúng đấy đó, và add nó vô. Đây là những cái bộ lọc đó. Thì chúng ta mới quản lý nó được. Ví dụ như là với cái mái, cái hệ Sago mái chính, cái bản vẽ này là hệ Sago mái chính, thì bây giờ mình phải tắt hết cả những cái hệ Sago của nóc gió đi, thì mình sẽ làm cái bộ lọc đó. Những cái gì liên quan đến nóc gió thì mình sẽ tắt hết đi. Tiếp theo thì mình sẽ nói về cái bản vẽ chi tiết giằng mái. Với cái chi tiết giằng mái này, khi mà bạn thể hiện bản vẽ thì chúng ta dùng một cái mặt cắt song song với mái, dùng một cái section song song với cái mái, thì chúng ta trích ra một cái phần để khi dim kích thước nó sẽ đúng, nó không có bị sai. Khi mà mình đã dùng cái mặt cắt để trích cái chi tiết này ra thì mình có thể khuôn out mình gọi cái mặt bằng mái này từng cái phần một để ra những cái chi tiết là cái bộ tăng cát và cả một cái đoạn cát, cả một cái hệ cát. Bạn khuôn out và sau khi khuôn out thì bạn có thể rotate nó, rotate. Có những cái trường hợp mà nếu mà các bạn mà trình bày bản vẽ mà khi mà rotate một cái view nào đó không được thì cái cách xử lý nhanh là các bạn hãy call out tiếp nó một cái view nữa trực tiếp trên cái view đó, thì cái view call out mới này sẽ rotate được đó. Chứ cái này nếu như mà để đúng thì nó sẽ là một cái xéo như thế này đó. Nên mình phải về trình bày mình phải đặt ngang nó lại, sau đó mình phải call out xong mình rotate.
mình xin trình bày tiếp qua cái phần bản vẽ về dầm cột và các cái chi tiết liên kết. Để trích chi tiết liên kết thì chúng ta call out các cái chi tiết đó từ cái mặt bằng. Sau đó thì chúng ta tạo các cái mặt cắt section để trích và dim kích thước. Tức là chúng ta cứ call out trên mặt bằng của nó, rồi chúng ta dùng các cái mặt cắt chúng ta cắt và thể hiện ra các cái chi tiết này, dim ghi chú cho nó. Lưu ý về cái phần mà bản vẽ thang bộ thì chúng ta call out cái mặt bằng đây từ cái mặt bằng floor. Sau đó vẽ hai cái section là cắt qua cái bảng thang dưới và cắt qua cái bảng thang trên. Đó là chúng ta có được hai cái mặt cắt vế trên và mặt cắt vế dưới. Để trích chi tiết các cái chi tiết cấu tạo thì chúng ta cứ call out từng cái chi tiết một. Để trích cái chi tiết dầm vế dưới và chi tiết dầm vế trên thì chúng ta cũng call out từ hai cái mặt đứng này. Sau đó chúng ta rotate nó, chúng ta có được hai cái chi tiết này, rotate cho nó nằm ngang ra, không thì nó nằm xéo như thế này nó không có được đẹp và nhiều khi khó khăn trong thể hiện. Còn những cái chi tiết còn lại về mặt bậc, về chiếu nghỉ thì chúng ta dùng mặt cắt vuông góc bình thường thôi là chúng ta cũng có thể trích nó ra được rồi. Đó. Chi tiết chiếu nghỉ và chi tiết mặt bậc. Chào các bạn đến với cái phần thứ ba là phần bảng thống kê schedule. Thì để thống kê thì mình sẽ chia ra làm hai loại là đối với cái đối tượng đơn giản và đối tượng phức tạp. Thì những cái đối tượng đơn giản là dầm cột, là sago, tức là cũng là một cái dầm, thì mình tạm lấy cái phần sago của nóc gió để mình làm cái ví dụ. Như ở đây thì mình có ba cái loại, mình chia làm ba loại sago để vì cái kích thước của nó nên là mình chia theo kích thước thì nó có ba loại. Loại ở cái khung đầu hồi thì nó sẽ dài hơn, tức là cái loại này nó sẽ dài 8.080, tức là nó sẽ dài thêm một cái phần mũi này nữa. Còn những cái sago ở nhịp giữa thì nó chỉ có 8.000 thôi, bằng khoảng cách nhịp. Còn những cái sago đặc biệt này để bắt tôn thì
riêng đối với cái xà gỗ, những cái đối tượng dạng này các bạn phải có cái kinh nghiệm về vẽ, đúng không? Nên là chúng ta chỉ nên vẽ một cái thôi, rồi copy hoặc mirror nó sang để cho nó giữ được cái đúng cái kích thước của nó thuận tiện cho cái việc thống kê. Đó, mình đặt tên cho nó là cái loại này đặt trong cái trường mắt ở đây, đặt là xà gồ nóc gió 3. Đó, những cây giống nó thì là xà gồ nóc gió 3 hết, còn cái phần còn lại là cái xà gồ gắn với cái khung đầu hồi thì sẽ đặt tên nó là xà gồ nóc gió 1 vì nó có cùng cái chiều dài với nhau. Đó, xà gồ mái, xà gồ cánh cũng đặt vì nó giống nhau. Còn cái phần mà xà gồ của cái nhịp giữa thì đặt tất cả là xà gồ 2, xà gồ nóc gió 2. Đó, đặt tên, đặt trong cái trường mắt. Bây giờ mình nói về cái bảng thống kê. Bảng thống kê thì ở đây khi mình đã tinh chỉnh lại thì nó sẽ được như thế này. Đó, nhưng mà chúng ta vào cái phần đây, những cái biến được xuất ra để thống kê, đó là biến mắc thì nó sẽ có cái 3 cái loại ký hiệu nha. Rồi count và số lượng, và dài, length và trọng lượng. Mình đã đổi cái mắt này sang đây, cột này là cột mắt mà mình xóa nó đi và gõ tiếng Việt vô thành ký hiệu. Tương tự thì cái count mình sẽ đổi sang tiếng Việt là số lượng, length là dài một câu chuyện, và weight là cái trọng lượng. Trọng lượng này nếu mà tính tổng thì nó sẽ tự động nó nhân với lại cái số lượng này rồi. Về cái biến lọc thì chúng ta lọc theo cái điều kiện gì? Nếu chúng ta mà lọc theo cái điều kiện là max, chúng ta tạo ra cái bảng này với không có điều kiện gì thì tất cả những cái đối tượng loại dầm nó sẽ đưa lên đây. Đó, nhưng mà chúng ta tạo với cái điều kiện là cái dầm đó với cái tên của nó được bắt đầu bằng ký hiệu là xà gồ nóc gió. Đó, thì nó có 3 cái này là được ký hiệu xà gồ nóc gió, được bắt đầu bằng xà gồ nóc gió thì nó sẽ xuất những cái này ra thôi, còn những cái dầm, những cái đối tượng tên khác nó sẽ không được xuất hiện ra. Sorting thì mình cũng đơn giản, sort theo mắt cũng được. Đó. Mark thì được đổi thành ký hiệu, count thì được đổi thành tiếng Việt là số lượng, và length là chiều dài một câu chuyện, weight thì là tổng trọng lượng. Tương tự thì các bạn cũng có thể thống kê, lập cái bảng thống kê với cái mark cho các loại xà gồ của máy chính, hoặc là của các loại dầm, các cái loại cấu kiện beam, clump đều được hết nha. Trên cái nguyên tắc này. Đó.
Đây là cái cách thống kê của những cái đối tượng đơn giản. Còn đối với những cái đối tượng mà phức tạp thì chúng ta sẽ thống kê nó như sau. Đơn cử như là tắt cái này đi. Đơn cử như là liên kết về đỉnh kèo là cái liên kết này. Đó. Để thống kê được trích chi tiết và thống kê được nó thì chúng ta làm như sau. Đó. Bây giờ để phân tích qua về cái liên kết này, kéo thu cho nó gọn lại nhìn cho nó thấy. Cái liên kết này thì nó gồm có những cái dạng tấm ghép lại. Đó thì các bạn phải chọn vào nó và đặt tên riêng cho nó là cái tấm blend. Đó, mình đè tab. Đó. Đè tab và nhấn chuột vào thì nó sẽ ra cái đối tượng đó. Đó. Mình sẽ tạo ra cái trường dữ liệu để ký hiệu riêng cho nó, là một cái trường là trường ký hiệu bản mã và một cái trường là phân loại bản mã. Mình sẽ chỉ cái này sau đây, nhưng mà bây giờ để tiếp tục thì tương tự thì các cái tấm khác thì mình cũng ký hiệu của nó. Tấm này là tấm D, tấm này là tấm A, nó cùng một cái phân loại bản mã đây, cái chi tiết 2, khung kèo 2 và cái chi tiết 2. Đó, nguyên cái này là cái nó thuộc về chi tiết 2. Đó, thì nó có những cái tấm A, tấm C, tấm này là tấm B. Để tạo ra các hai cái biến này thì chúng ta làm như sau. Là chúng ta vào trong cái schedule này. Chúng ta new một cái schedule thì chúng ta tạo một cái struct connection, chọn vào blend. Đó thì chúng ta tạo ra hai cái biến để thống kê blend. Là bây giờ ví dụ như bây giờ mình tạo ra một cái biến tên là hai cái biến này thì mình phải phân cấp nó ra nha. Một cái biến là cái thư mục là cái mục gốc là nó thuộc về chi tiết 2, còn một cái biến nữa là chi tiết 2A hoặc là chi tiết 2B thì nó gọi là biến mẹ và biến con, tạm gọi như vậy. Thì bây giờ mình gọi cái biến ký hiệu bản mã, ví dụ như là ký hiệu bản mã mới. Đó, và phải đưa nó cái trường dữ liệu là text nha. Rồi, ok. Đó, tương tự thì tạo ra cái biến thứ hai là phân loại bản mã. Phân loại bản mã mới đi, nó khác cái cũ. Đó thì nó cũng là text. Đó, ok. Rồi,
đây để cho nó sáng sáng cái cột này lên, rồi chúng ta đưa nó về lại đây, đưa nó qua bên đây đó, đưa nó qua bên đây rồi. Ok đó. Rồi các bạn phải đưa nó vào trong một cái bảng thì mới được, tức là trong cái quá trình tạo bảng thì các bạn tạo ra hai cái biến đó và sử dụng luôn nha. Đây tạo mới thì nó không có chưa có sử dụng thì nó không có cho chuyển sang cái dữ liệu bên đây. Các bạn cứ tạo và sử dụng bình thường nha. Tạo hai biến đó xong rồi dùng count, dùng len các thứ đó, rồi xong là ok đó. Đó thì nó sẽ tự động nó tạo hai biến đó, và hai cái biến đó sẽ sau này sẽ được sử dụng mỗi khi các bạn thống kê về Blast thì nó sẽ tự động nó hiện là hai cái biến đó lên cho các bạn để thống kê. Đó. Đấy là riêng về cái phần về thống kê các cái tấm led này thì chúng ta thống kê như vậy đó. Thì chúng ta được một cái bảng thống kê như này. Còn riêng với cái phần mà thống kê về về bu lông thì chúng ta cũng vậy thôi, cũng tạo ra cái schedule rồi cũng vào cái trường connection và chọn bone đó để chúng ta tạo ra thống kê về riêng cái hệ bu lông. Riêng đối với lại cái loại liên kết này thì nó sẽ có hai loại bu lông. Đây, nhấn tab vào đây nó sẽ sáng lên, đây là một cái loại đó, thì các bạn phải đặt cho nó một cái loại là đó, bu lông chi tiết bu lông, ký hiệu nó. Và cái loại thứ hai là cái loại chỉ có hai cái, nhấn tab đó. Thống kê sau này thống kê ra chúng ta có cái số lượng, chúng ta thống kê theo bộ luôn. Còn với lại cái riêng đối với cái liên kết, cái kết nối dạng này thì chúng ta phải thống kê theo cái profile, thống kê theo profile. Thì ở trong cái trường thống kê nó cũng có schedule choose connection, đây thống kê theo profile. Ok, chúng ta cũng lập một bảng thống kê như vậy. Còn riêng với lại cái phần mà thang bộ thì chúng ta phải thống kê riêng từng thành phần một, vì chúng ta vẽ nó độc lập, từng tấm led độc lập với nhau hết, nên chúng ta thống kê nó rời ra độc lập.
mình xin nói thêm về việc tạo bảng thống kê này là chúng ta có thể tạo ra một cái bảng thống kê bằng những cái biến tạo thủ công. Tức là nó có thể hiểu ra là chúng ta nó độc lập, chúng ta tạo mới một cái biến, đó nó chưa gắn vào những cái giá trị biến của trong mô hình, thì chúng ta gắn những công thức chạy trên đó thì nó cũng giống như là một cái bảng Excel vậy, độc lập thông tin. Đó. Sử dụng trong cái trường hợp mà các bạn muốn hoặc là khó khăn trong cái vấn đề mà lấy thông tin của các đối tượng, thì các bạn giống như các bạn tính tay và lập một cái bảng đưa vào đó vậy. Một cái chú ý nữa là đối với cái biến số lượng, biến count này, thì các bạn phải nhớ rằng là khi mà các bạn tính thì nó sẽ khi mà sum tính tổng nó thì nó sẽ tự động nó nhân với lại số lượng. Ví dụ như len giá trị đó, chúng ta tính tổng ở đây thì calculator thì nó sẽ tự động nó nhân cái số lượng này vào trong cái cột giá trị này luôn, để chúng ta không có phải lập công thức để nhân nữa. Đó. Đó là đôi khi những bạn mà mới làm quen với Revit hay bị bỡ ngỡ trong cái chỗ mà lập cái công thức mà có cái số lượng vào trong cái công thức đó, nó không cho phép. Thực tế đó thì nếu mà trong một cái trường hợp nào đó bạn muốn lấy cái biến count này để mà dùng cho tính toán thì cũng có cách thôi. Đó. Cái đó thì nó cũng ít sử dụng nên mình cũng không muốn đưa đây. Chào các bạn đến cái phần thứ tư nha. Cái phần này mình nói tổng quan về cái family tạo tự động. Ở ba cái phần đầu mình tạo cái dự án nhà thép bằng những cái công cụ sẵn có của Revit. Còn cái phần này mình tạo ra cái dự án bằng cái family tự động, có nghĩa là mình tạo ra một cái đốt nhịp, family đốt nhịp của một cái nhà xưởng. Cái đốt nhịp này có thể nhập các cái thông số, ví dụ như là chiều cao, độ dốc mái, hoặc là các khoảng cách bước cột, chiều rộng nhịp, thì cái family sẽ được tự động tính toán và chạy theo các cái thông số đó. Đây là một cái file dự án hoàn chỉnh được tạo nên từ một cái family đốt nhịp. Cái family đốt nhịp này theo từng cái vị trí của nó mà mình cho nó thể hiện. Ví dụ như là nó là cái khung đầu hồi thì nó thể hiện lên cái phần về chi tiết về đầu hồi thôi. Đấy, chúng ta chọn vào đây. Còn nếu như nó là cái khung giữa nhịp thì chúng ta chọn được các cái hiển thị nó là khung giữa nhịp, hoặc nó là khung có mái canopy thì chúng ta chọn nó, thì nó sẽ cắt cái phần tôn này lên, và theo cái cao độ canopy chúng ta nhập cái cao độ của cái mái canopy thì nó sẽ cắt lên. Ngoài ra thì còn có một cái family phụ khác là cái family mái canopy này, mình tạo rời nó để nó linh động dễ sử dụng. Cái canopy này nó cũng có các cái thông số nó để mình tùy chỉnh nha. Các bạn có thể thay đổi cái chiều dài của nó, thay đổi cái độ dốc của nó, thậm chí là có thể thay đổi được cái chiều cao chậm.
vì chỉnh cái thông số cái máy nó chạy rất là chậm khi mà chúng ta chạy chỉnh thông số trực tiếp trên cái dự án, nên là đây là mình đã chọn các cái family này và chỉnh thông số của nó, thì các bạn thấy cái sự thay đổi khác biệt. Cái đốt này nó cái bước nhịp của nó lớn hơn các cái đốt còn lại do mình chỉnh nó ra để các bạn thấy nó rõ. Còn cái đốt này thì mình chỉnh cái chiều cao của cột cao lên, các bạn sẽ thấy nó cao hơn những cái đốt còn lại. Để mà cho các bạn phải cho các bạn thấy rõ thì mình về cái môi trường family nha, tắt hai dự án đi. Đó, về cái môi trường family cho nó nhẹ máy. Bây giờ mình sẽ chạy cái thông số về cái độ dốc mái. Các bạn để ý con số này 83 là chiều cao của nó nha. Thì bây giờ mình sẽ chạy, nó sẽ thay đổi con số này. Đó, cái độ dốc mái bây giờ mình sẽ nhập lên 6 độ đi. Đó, okay. Đó. Cái quá trình chạy này các bạn thấy nó sẽ mất thời gian đó, khoảng chừng 3 phút. Khi mà chạy xong đó thì chúng ta chỉ thấy đơn giản là cái sự thay đổi về cái kích thước tổng thể thôi. Nhưng nếu mà hiểu rõ hơn về cái family thì bạn biết là máy tính nó sẽ phải tính toán lại tất cả các cái thông số. Bạn nào nghiên cứu về family thì sẽ hiểu được vấn đề này. Khi mà tạo family ngoài cái thay đổi về kích thước thì chúng ta có thể tạo các cái điều kiện hiển thị cho nó. Ví dụ như là chọn lựa hiển thị nó là cái khung đầu hồi hay là cái khung dưới nhịp thông qua cái biến Deno Visible. Với lại mình nói thêm về cái family này là các bạn có thể chỉnh được cái kích thước của cái dầm, cái cột luôn nha, chứ không đơn giản là nó chỉ chạy mỗi cái độ dốc và cái bước nhịp nha. Quá trình chạy là nó hơi mất thời gian nha. Bây giờ là 6 giờ 31 phút nữa, mình cắt cái đoạn này để tới nha. Rồi, ok, nó đã chạy xong. Bây giờ để ý là kích thước đã thay đổi là 8.700. Đó. Bây giờ mình sẽ undo lại cho các bạn thấy nó sẽ thay đổi nha. Đó, 8.300. Đây đó, undo và re-undo cho các bạn thấy nó sẽ thay đổi như vậy. Đó. Tiếp theo thì mình sẽ thử thay đổi cái thông số về bước nhịp nữa nha. Để mình mở cái đứng nó ra. Đó, mình sẽ thay đổi cái thông số về cái bước nhịp để các bạn theo dõi nha. Bây giờ cái nhịp của nó là 33 mét nha. Mình sẽ thay đổi lên 33 mét. Bây giờ mình sẽ thay đổi thành 36 mét đi. Nó sẽ phải tính toán lại và vẽ lại hết. Ok. Để chúng ta sẽ tiếp tục đợi ha. Trong lúc đợi thì mình xin chia sẻ thêm với cái quan điểm về cái tạo family. Là khi mà tạo family thì nó chỉ có hoạt động được trong một cái giới hạn thôi, nó không có thể chạy với mọi cái trường hợp như toán học được. Ví dụ như là cái độ dốc mái thì chạy từ khoảng 80 độ thôi. Nếu mà nhập cái số mà lớn hơn 80 độ thì nó sẽ lỗi vì góc dốc quá lớn. Khi đó thì cấu kiện trong cái khung sẽ bị xoay cái góc lớn và có thể là nó sẽ vượt qua nhau, gây ra cái lỗi phép tính, và vì thế nó lỗi cái family. Nhưng mà thực tế thì cái family này nó đáp ứng được cái điều kiện sử dụng rồi, vì sẽ không có cái dự án nào mà nó vượt qua cái độ dốc mái trên 80 độ.
Nên là khi mà tạo family á, thì người tạo phải luôn suy nghĩ về cái miền giới hạn cho cái biến đó nha. Đó. Bây giờ chúng ta chắc phải cắt video đoạn này. Bây giờ là 6 giờ 34 phút. Rồi, ok. Đã chạy xong. Giờ là 6 giờ 37 phút. Chúng ta xem kết quả. Bây giờ nhịp kèo đã lên được 36 mét. Bây giờ mình chia sẻ thêm về cái một số cái kiến thức nha, để mà tạo cái family này thì chúng ta chỉ cần có những cái kiến thức về đường nét cơ bản thôi, các cái hàm mà về công thức về sin cos tan cota, rồi các cái công thức trong tam giác vuông, một ít cái kiến thức về hình học không gian, ví dụ như là kiến thức về cái kiến thức mà để làm cái hệ cát dàn cào á, thì nó là một cái đường chéo của cái mái. Khi mà bạn biết được cái diện tích của nhà, chiều ngang, chiều dài, chiều rộng của cái nhà, thì biết được cái độ dốc mái, thì các bạn sẽ tính ra được cái đường chéo của cái mái đó. Cái đó để tính toán và gắn các cái giá trị của cái cát dàn mái, hoặc là kiến thức về đường tròn thì chúng ta để vẽ cái mái trộn cong, cái mái trộn nóc gió, thì để tính toán được cái cung này bao nhiêu thì nó là cái kiến thức về đường tròn. Mình sẽ để tùy anh đu lại cái này để các bạn sẽ thấy là nó thay đổi. Đó, đang là 33 mét này, rồi thì anh đu nó là 36 mét. Tất cả các cấu kiện chạy và rất là ổn định. Thì mình cũng xin kết thúc cái video tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu cái nội dung video này hữu ích thì mong các bạn đăng ký, bình luận để mình có thêm cái động lực sớm làm cái video tiếp theo với cái nội dung là cái hướng dẫn tạo family nhà thép tự động. Xin chào các bạn.